Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng hôm nay, ngày 16 tháng 11. Thưa quý vị, mới đây, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã tái xuất sau một tháng vắng bóng trước truyền thông. Sự xuất hiện của ông Kim gây chú ý bởi gần đây liên tục có những tin đồn về sức khỏe của ông cũng như nhiều lo ngại nạn đói đang chực chở Triều Tiên. Theo một báo cáo được hãng tin ANI News trích dẫn, Triều Tiên vừa qua còn có động thái đáng chú ý gì? Có phải Triều Tiên bí mật nối lại giao thương ở biên giới với Trung Quốc và Nga? Mời quý vị cùng theo dõi điểm nóng của FBNC để tìm hiểu vấn đề này. Cách đây vài ngày, một phái đoàn không chính thức từ Triều Tiên đã đến thành phố Đan Đông của Trung Quốc để xin viện trợ khẩn cấp, theo một báo cáo được hãng tin ANI News Ấn Độ trích dẫn. Thông tin được ghi nhận giữa lúc nạn đói chực chở Triều Tiên khiến nhà lãnh đạo Kim Jong-un đưa ra một giải pháp táo bạo, kêu gọi người dân ăn thịt thiên nga đen để bổ sung nguồn lương thực. Theo các nguồn tin, trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế ở Triều Tiên, phái đoàn đã yêu cầu chính quyền Trung Quốc ở Đan Đông cung cấp một số nhu yếu phẩm và vật tư xây dựng. Tình hình thiếu lương thực kết hợp với dịch bệnh đang đe dọa Triều Tiên, một số tổ chức viện trợ lo ngại sẽ có người không qua khỏi do thiếu ăn, theo hãng tin Deutsche Welle của Đức cho hay. Tháng 6 năm nay, một báo cáo của Viện Phát triển Hàn Quốc ước tính Triều Tiên chỉ thu hoạch được hơn 4,4 triệu tấn hoa màu trong năm ngoái, giảm hơn 240.000 tấn so với năm trước đó. Tổ chức này cho rằng Triều Tiên cần thu hoạch 5,7 triệu tấn mỗi năm để đủ nguồn lương thực cho người dân. Giữa lúc đó, hãng tin Deutsche Welle dẫn lời các chuyên gia cảnh báo nạn đói đã lan rộng khắp miền Bắc và quốc gia này đang trên bờ vực hứng chịu thảm họa tương tự như nạn đói lịch sử những năm 90, khiến 3 triệu người chết. Vào cuối tháng 10, Thomas Ocher Quintana, báo cáo viên đặc biệt của Liên Hợp Quốc về nhân quyền ở Triều Tiên, nói với các phóng viên ở New York rằng cuộc khủng hoảng lương thực ở miền Bắc đang trở nên tồi tệ hơn. Đáng nói hơn, trẻ em, người già và các tù nhân đang đối diện nguy cơ chết vì đói. Imas Pokharel, người đứng đầu văn phòng cao ủy nhân quyền Liên Hợp Quốc tại Seoul cho biết, mặc dù rất khó để có được nguồn tin chính xác về tình hình Triều Tiên, nhưng cơ quan này đã có thể liên lạc với một số người Triều Tiên đào tẩu sang Hàn Quốc. Hiện tại là thế, nhưng tương lai với mùa đông khắc nghiệt đến gần, các chuyên gia còn lo ngại sẽ có thêm nhiều người không qua khỏi. Tuy nhiên, Choi Ji-yong, nhà nghiên cứu từ Viện Thống nhất Quốc gia Hàn Quốc cho biết, nhà lãnh đạo Kim Jong-un sẽ dẫn dắt đất nước thoát được mối hiểm họa này. Bà tin ông Kim sẽ có thể ngăn chặn các cuộc khủng hoảng xã hội, bảo vệ sự tồn vong của chế độ lãnh đạo của dòng họ Kim. Bà nói, có nguồn tin cho rằng Triều Tiên sắp mở lại biên giới và nối lại thương mại với Trung Quốc. Nếu Triều Tiên bị đe dọa bởi nạn đói lịch sử, tôi hy vọng Trung Quốc sẽ hỗ trợ họ. Financial Times vừa đưa tin Triều Tiên đang chuyển công năng một căn cứ không quân gần biên giới thành cơ sở khử khuẩn các kiện container được giao bằng tàu hỏa. Theo các nhà phân tích, động thái này cho thấy Triều Tiên có lẽ đã nối lại giao thương với Trung Quốc và làm tăng hy vọng của Mỹ về gây áp lực kinh tế, buộc Bình Nhưỡng ngồi vào bàn đàm phán hạt nhân. Theo Deutsche Welle, người dân Triều Tiên đang hy vọng biên giới sẽ sớm được mở lại, những chuyến tàu chở lương thực sẽ lại bắt đầu lăn bánh vào mùa đông không khắc nghiệt như lời cảnh báo. Họ cũng hy vọng vụ mùa năm sau sẽ bội thu hơn, mang theo nhiều viễn cảnh tươi đẹp hơn. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Mỹ vừa công bố báo cáo mới nhất về sức mạnh quân sự đáng kinh ngạc của Trung Quốc. Theo đó, Trung Quốc đã trở thành quốc gia đầu tiên thử vũ khí siêu thanh. Vụ thử này là tình tiết mới nhất trong một loạt tiết lộ về khả năng hạt nhân ngày càng tăng của Trung Quốc. Theo Lầu Năm Góc, Trung Quốc đã tăng cường phát triển vũ khí hạt nhân và sẽ sở hữu ít nhất 1.000 đầu đạn vào năm 2023. Giữa lúc đó, Hải quân Trung Quốc vừa qua đã tăng cường khả năng tấn công và sẵn sàng chiến đấu với hàng loạt cuộc tập trận ở vùng biển ngoài khơi phía nam đảo Hải Nam. Theo South China Morning Post, quân đội Trung Quốc đã điều hàng chục oanh tạc cơ thực hiện các cuộc tập trận vào ban đêm để cải thiện khả năng tác chiến và phản ứng linh động. FBNC đã thông tin về vụ việc trong bản tin thời sự quốc tế phát sóng lúc 11 giờ. Quý vị có thể xem lại để biết thêm chi tiết. Trong một diễn biến khác, theo Reuters, trích lời quan chức Mỹ cho biết, Nga vừa thử nghiệm tên lửa diệt vệ tinh phóng từ mặt đất vào hôm ngày 15 tháng 11, tạo ra mảnh vỡ ở quỹ đạo trái đất tầm thấp, gây nguy hiểm đối với trạm vũ trụ quốc tế gọi tắt là ISS, cũng như đặt ra hiểm họa khôn lường cho các hoạt động không gian trong nhiều năm về sau. Quý vị có thể xem lại bản tin quốc tế lúc 14 giờ 30 phút để tìm hiểu thêm về các thông báo của NASA cũng như mối họa này. Đáng chú ý, một quan chức quốc phòng hàng đầu của Nga vừa tiết lộ rằng Moscow sẵn sàng giúp Thổ Nhĩ Kỳ, một thành viên của NATO, phát triển máy bay chiến đấu mới nhất của mình.
Ở phía ngược lại, Thổ Nhĩ Kỳ trước đây đã cho biết họ sẵn sàng hợp tác về vấn đề này với các nước thân thiện. Được biết, Mỹ đã trục xuất Thổ Nhĩ Kỳ khỏi chương trình tiêm kích F-35 vào năm 2019. Trong lúc đó, ông Jens Stoltenberg, Tổng thư ký Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, mới đây cảnh báo Nga rằng Liên minh quân sự phương Tây đang sát cánh với Ukraine trong bối cảnh quân đội Nga tập trung đông đảo và bất thường ở biên giới Ukraine. Ông Stoltenberg kêu gọi Nga minh bạch về các hoạt động quân sự để giảm căng thẳng và ngăn chặn leo thang. Hơn thế, Pháp vừa qua cũng lên tiếng nhấn mạnh NATO sẽ quyết tâm bảo vệ chủ quyền của Ukraine, trong bối cảnh liên minh này dần thấy Moscow đang dàn quân lâm le nước láng giềng. Động thái trên được đưa ra khi giới chức Hoa Kỳ cho rằng Nga đang lợi dụng vấn đề căng thẳng ở biên giới Belarus-Ba Lan để đánh lạc hướng thế giới khỏi hoạt động quân sự gia tăng gần đây ở Ukraine. Trong một diễn biến khác, Tổng thống Ecuador Guillermo Lasso đã bổ nhiệm tướng Orlando Fabian Fuo là người đứng đầu Bộ Chỉ huy các lực lượng vũ trang để thay thế cho Phó Đô đốc Jorge Caberia đã từ chức sau một cuộc bạo động trong nhà tù, khiến hàng chục tù nhân thiệt mạng. Giao tranh giữa các nhóm tội phạm trong nhà tù đã nổ ra vào cuối tuần qua, khiến 68 tù nhân bị chết và 25 người bị thương. Vừa qua, trên các kênh Telegram của Iran đã lưu hành một video có cảnh máy bay trực thăng quân sự Iran lượn sát nhiều vòng quanh tàu tấn công đổ bộ USS Essex của Mỹ, kết thúc cuộc khiêu khích bằng lần lượn trực thăng bay trên mặt bong tàu Mỹ. Trong một cuộc họp báo hôm ngày 15 tháng 11, thư ký báo chí Lầu Năm Góc John Kirby đã xác nhận cuộc chạm trán giữa trực thăng quân đội Iran và tàu chiến Mỹ. Xin được chuyển sang một số thông tin thời sự xã hội nóng nhất. Theo CNN, một số đợt bùng phát dịch cúm gia cầm nghiêm trọng ở châu Âu và châu Á đã được báo cáo lên Tổ chức Thú y Thế giới, gọi tắt là OIE, trong những ngày gần đây. Đây là dấu hiệu rõ ràng cho thấy virus đang lây lan nhanh chóng trở lại. Quý vị có thể theo dõi lại bản tin trưa phát sóng lúc 12 giờ trên kênh FBNC để có thể biết thêm chi tiết về đợt bùng phát này. Hãng Reuters đưa tin, Myanmar vừa thả tự do nhà báo người Mỹ Danny Fenster. Đáng chú ý là báo chí trước đó 3 ngày, ông Fenster bị tòa án Myanmar kết án 11 năm tù vì tội kích động và vi phạm luật nhập cư. Ông nằm trong số hàng chục nhân viên truyền thông bị bắt giữ kể từ sau cuộc đảo chính quân sự vào ngày 1 tháng 2. Tại Ấn Độ, Tòa án tối cao nước này vào ngày 15 tháng 11 đã ban hành quyết định yêu cầu người lao động làm việc ở nhà, phòng tránh sự ô nhiễm cực kỳ nghiêm trọng tại thủ đô New Delhi. Theo lệnh của tòa, các văn phòng ở New Delhi và các thành phố lân cận sẽ phải đóng cửa, buộc hàng triệu người phải làm việc từ xa. Tại Mỹ, một vụ xả súng gần trường học ở Aurora, Colorado đã khiến 6 thanh thiếu niên bị thương. Các nhà chức trách đang truy lùng nhiều nghi phạm trong một vụ tấn công được tin rằng là có thể có liên quan đến băng đảng. 6 nạn nhân có độ tuổi từ 14 đến 18 tuổi hiện đang bình phục với những vết thương không nguy hiểm đến tính mạng. Vừa qua, một trận mưa bão lớn đã càn quét tỉnh British Columbia, miền Tây Canada, gây ra tình trạng lở đất nghiêm trọng khiến các tuyến đường bị chia cắt. Toàn bộ cư dân của một thị trấn đã phải gấp rút sơ tán và một đường ống dẫn dầu đã phải ngừng hoạt động. Mới đây, lực lượng tuần duyên Tây Ban Nha lại giải cứu thêm 36 người di cư gần quần đảo Canary, đưa họ an toàn đến hải cảng. Tuy nhiên, có 2 người không qua khỏi. Đáng chú ý, 5 người di cư gặp tình trạng nguy kịch đã được trực thăng chở tới bệnh viện. Nước Anh vừa nâng cảnh giác đe dọa an ninh quốc gia đến mức nghiêm trọng, tức là mức cao thứ nhì, vào hôm thứ Hai ngày 15 tháng 11 sau vụ nổ xe taxi bên ngoài một bệnh viện ở Liverpool. Bộ trưởng Bộ Nội vụ Priti Patel cho biết vụ nổ ở thành phố miền Bắc là một sự việc thương vong thứ hai chỉ trong vòng 1 tháng, và sau vụ đâm dao đoạt mạng nghị sĩ David Amess. Vừa qua, một tòa án cấp cao Kenya đã bỏ tù 4 nhân viên cảnh sát phạm tội ngộ sát Alexander Monson, con trai một quý tộc Anh quốc. Nạn nhân tử vong tại đồn cảnh sát ở thành phố ven biển Diani vào năm 2012. Vụ án thu hút sự quan tâm của dư luận vì liên quan đến bạo lực cảnh sát ở quốc gia vùng Đông Phi. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất do công ty tư vấn tài chính McKinsey & Co vừa công bố, Trung Quốc đã dẫn trước Mỹ trở thành quốc gia nắm giữ tài sản ròng lớn nhất hành tinh. Theo Bloomberg, tổng tài sản của Trung Quốc đã tăng ngoạn mục trong 20 năm qua, dẫn đến việc tài sản ròng tăng gấp 17 lần, từ 7.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000 lên 120.000 tỷ vào năm 2020. Vào cuối tuần này, Hội nghị Thượng đỉnh Bắc Mỹ sẽ khai mạc với sự tham dự của Tổng thống Joe Biden, người đồng cấp Mexico Andrés Manuel López
Obrador và Thủ tướng Canada Justin Trudeau. Theo Văn phòng Tổng thống Mexico, kinh tế sẽ là trọng tâm chính được các bên bàn thảo, nhất là trong bối cảnh cả ba đều mong muốn khôi phục lại các hoạt động sản xuất và cũng như đang đối mặt với nhiều thách thức chung. Theo một số nguồn tin, trong gói kích cầu kinh tế tổng thể trị giá nhiều trăm tỷ đô la mà chính phủ Nhật của Thủ tướng Fumio Kishida đang theo đuổi, có cả phần tiền dành cho lĩnh vực sản xuất chip, chất bán dẫn, vaccine và các loại thuốc điều trị COVID-19. Chính phủ Nhật xác định đây là hai lĩnh vực quan trọng bậc nhất của nền kinh tế hiện tại. Theo số liệu mới nhất được chính phủ Thái Lan công bố vào ngày 15 tháng 11, kinh tế nước này trong quý 3 năm 2021 đã có sự sụt giảm nhẹ so với một năm trước đó. Cụ thể là GDP đã co lại khoảng 0,3%, thấp hơn mức 0,8% được các chuyên gia dự đoán. Tuy nhiên, so với quý 2 cùng năm thì GDP giảm tới 1,1%. Hãng hàng không hàng đầu Hàn Quốc Korean Air mới đây cho biết, lợi nhuận trong quý 3 năm 2021 của tập đoàn đã tăng vọt, đạt con số cao nhất trong 5 năm qua, thậm chí còn hơn cả trước khi Covid-19 xuất hiện. Nguyên nhân bởi nhu cầu vận chuyển hàng hóa trong nước và quốc tế tăng do kinh tế thế giới tiếp tục phục hồi. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới, còn bây giờ tiếp tục chương trình là phần tư khóa nổi bật trong ngày với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm là Kyle Rittenhouse, thiếu niên 18 tuổi, từng bị cáo buộc cố ý giết người hồi năm ngoái ở Mỹ. Được biết, vụ việc diễn ra vào năm ngoái tại thành phố Kenosha, bang Wisconsin. Kyle được cho là nghi phạm đã xả súng vào đám đông người biểu tình và khiến 2 người thiệt mạng. Theo luật sư của thiếu niên này biện hộ, cậu bị tấn công bằng vũ khí chết người và có quyền tự vệ. Vụ nổ súng năm ngoái diễn ra giữa thời điểm tình trạng bạo lực tăng cao ở khu vực với các nhóm dân sự da trắng có vũ khí đang đối đầu với người biểu tình. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin ngày hôm nay, hãy cùng thư giãn. Cách đây hơn 20 năm, cơn sốt về cậu bé Harry Potter và thế giới phù thủy lên tới đỉnh điểm trên toàn cầu. Không có gì lạ khi Harry Potter và hòn đá phù thủy, bộ phim đầu tiên chuyển thể từ bộ truyện của J.K. Rowling được cả thế giới quan tâm. Tập phim này cũng đặt nền móng cho những thành công tiếp theo của đứa trẻ Harry Potter kéo dài suốt 2 thập kỷ qua. Theo Los Angeles Times, tập phim đầu tiên thành công nhờ hiện thực hóa thế giới phù thủy huyền ảo từ truyện lên màn ảnh. Nội dung xoay quanh những trải nghiệm của cậu bé Harry Potter khi lần đầu phát hiện thân phận thật, bỡ ngỡ khi đến với trường học phù thủy lạ lẫm, tìm thấy những người bạn chung lý tưởng kề vai sát cánh. Sau 20 năm, nơi quay phần phim Harry Potter và hòn đá phù thủy ở Anh vẫn được du khách lui tới. Tại đây, Warner Bros. Và Studio Tour London vẫn thường xuyên tổ chức triển lãm và chuyến tham quan các bối cảnh lâu đời trong đại sảnh trường Hogwarts cùng các công trình có liên quan đến bộ phim. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại bản tin điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.